Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Ngày hôm nay mình đang rất là cáu. Thật ra từ lúc mình đọc xong Mắt Biếc ngày nào mình cũng cáu. Nếu như các bạn chưa xem những video của các booktube Việt Nam khác mà nói về cuốn sách Mắt Biếc thì mời mọi người đi xem nhé. Những người đã làm review về cuốn sách Mắt Biếc gồm có chị Hà Khuất là người đầu tiên này, rồi có anh Bùi và Sách này, rồi sau đấy là chị Hương Đeo Niềng và chị Thảo Nguyên. Rất là nhiều người đã làm về cuốn sách này. Các bạn biết tại sao nó hot không? Bởi vì nó sắp làm phim. Thế nhưng mà mình đã đọc cuốn sách này từ hồi lớp 10 và tiểu sử của mình với nó đơn giản là thầy dạy văn mình bảo là viết phân tích bất cứ một tác phẩm nào mà các em thấy hay. Thế là đợt đấy mình đọc được Mắt Biếc xong mình kiểu cái này có phải hay đấy. Thế là mình bắt đầu ngồi mò từng chữ một của Mắt Biếc xem là mình có thể lôi được ra cái gì và mình viết cho thầy một bài văn. Sau đấy thì đến năm nay khi mà tất cả mọi người đều đọc và đều review cuốn sách đấy, cộng thêm cái phim mà sắp ra mắt nữa ấy, thì mình nhận ra là mình cần phải đọc lại, bởi vì không phải là mình quên mà là mình cần phải đọc lại để xem là nó có cái gì thay đổi so với 2 năm trước hay không. Bởi vì 2 năm trước mình vẫn còn là một đứa rất là ngáo. Mình biết là các bạn đã xem video của rất nhiều các anh chị khác và mọi người cũng đã comment mỏi cả tay rồi, nhưng mình vẫn hy vọng là mọi người nói với mình, cứ nói với mình đi làm ơn. Mình rất là thích cãi nhau với Mắt Biếc bởi vì cái cuốn sách này đã làm cho mình điên đảo mấy ngày hôm nay rồi. Tóm tắt Mắt Biếc một chút nếu như các bạn không biết gì cả, thì Mắt Biếc là một câu chuyện được bác Nguyễn Nhật Ánh viết nên về hai người bạn nam và nữ, coi như là thanh mai trúc mã, lớn lên với nhau từ nhỏ ở một cái làng quê tên là Đo Đo. Và khi mà lớn lên ý, thì trong khi người con trai là Ngạn vô cùng yêu quê hương và không muốn rời bỏ cái nơi làng Đo Đo đấy, mặc dù nó có quê mùa, thì người con gái có tên là Hà Lan với đôi mắt cực kỳ xinh đẹp mà được gọi là mắt biếc ấy, thì lại có một cái tư tưởng tâm lý là muốn ra thành phố, rồi là muốn dấn thân vào những cái mà theo như Hà Lan là những thứ to lớn hơn. Thì đại để là cái câu chuyện này là câu chuyện tình đơn phương giữa Ngạn và Hà Lan, mà sau này nó lại tiến triển hơi bị xa quá. Và đây là một câu chuyện rất là buồn. Mình không biết là nên gọi là buồn hay là đáng tức giận nữa. Bởi vì khi mà các bạn đọc ấy, các bạn sẽ thấy là đây không phải là nghịch cảnh trớ trêu hay là cái gì cả, mà rõ ràng là do nhân vật tự gây ra, rõ ràng là do các hành động tự gây ra, chứ không phải là do hoàn cảnh, không phải là do tác động của những người ngoài. Điểm cộng của cuốn sách này là mặc dù mình đọc đến lần thứ 3 nhưng mà mình vẫn không thấy chán cái văn phong. Nó rất là nhẹ nhàng, nó rất là có cái cảm giác thôn quê ấy. Nó được kể theo cái góc nhìn của Ngạn. Chính vì thế cho nên là những cái tâm hồn bay bổng của Ngạn, bởi vì Ngạn là một con người rất là thích chép thơ rồi là làm nhạc ấy, thì là một con người có tâm hồn vô cùng lãng mạn. Thì mình cũng đọc và mình cũng coi như là được sống trong tâm trí của Ngạn luôn. Thế cho nên là cái văn phong nó hợp với mình, cái kiểu đó nó hợp với mình. Điểm cộng thứ hai đối với mình đó chính là đây là một câu chuyện vô cùng rắc rối ấy. Như mình đã nói là mình đã từng phải làm một cái phân tích về cái câu chuyện này, và nó giống như The Great Gatsby ấy, thì cái chuyện tình ở trong này vô cùng rắc rối, nó có thể hiểu theo tầng ý nghĩa và nó có rất là nhiều cách giải thích. Thế cho nên kể cả là nó có hay hay không, kể cả kết thúc nó có hậu hay không, nó không quan trọng đối với mình. Quan trọng là câu chuyện này nó khiến cho mình suy nghĩ nhiều. Thật ra là mình có rất là nhiều những cái điểm mà mình không thích về cuốn sách này. Đầu tiên là như mình đã nói, những nhân vật ở trong cuốn sách này thật sự là đúng là kiểu nhân vật điển hình ấy. Mình có cái cảm giác là những nhân vật này mình đã gặp ở rất là nhiều cuốn sách khác rồi, và kể cả tình tiết của câu chuyện mình cũng đã được gặp ở nhiều nơi rồi, và bác Ánh hầu như là chắp lại tất cả những cái đấy để tạo nên một cuốn sách. Tất nhiên là làm thế thì chả có gì sai cả, nhưng mà bởi vì là mình đã gặp cái trường hợp này nhiều quá rồi nên khi mà mình gặp lại cái nhân vật này mình rất là khó chịu. Và nếu như các bạn đọc ấy thì các bạn có lẽ là các bạn sẽ bị khó chịu nhất là với Ngạn, bởi vì Ngạn là một nhân vật vô cùng yếu đuối theo nhiều nghĩa luôn các bạn ạ. Mình không thể tưởng tượng nổi là có một thằng con trai như Ngạn. Mà mình ghét nhất ở Ngạn đó chính là không thể nào mà đối mặt với những thứ mà chính mình đã gây ra. Còn về Hà Lan ấy thì mình bó tay, mình chịu chết luôn. Thật sự là Hà Lan là một con người vô cùng mờ ảo, như là một cái bóng lướt qua câu chuyện. Mặc dù câu chuyện là về Mắt Biếc, là về chính Hà Lan, thế nhưng Hà Lan hầu như không hiện lên một tí nào cả. Không có một cái điểm nhấn gì cả, nó như là một cái tác động ngoại cảnh bước qua đời Ngạn một cách vô cùng bình thường. Mặc dù khi mà Ngạn giới thiệu, Ngạn miêu tả thì Ngạn bảo là có rất là nhiều cảm xúc dành cho Hà Lan. Thế nhưng thật sự là mình không được nhìn thấy Hà Lan nhiều đến như thế. Mình chỉ nghe qua những lời kể của Ngạn, và tất cả những cái đấy đều vô cùng là theo ý kiến chủ quan của Ngạn. Mình không nhận được một chút nào từ Hà Lan cả. Và đấy là một cái điểm trừ rất là lớn của nhân vật Hà Lan. Mình nghĩ là khi lên phim thì nó sẽ khác, bởi vì lên phim thì không có cái ngôi kể thứ nhất nữa.
Còn về nhân vật Dũng thì liệu Dũng có phải là một người quá tệ hại hay không ấy? Mình chỉ thấy Dũng rất thực dụng. Còn về tình mà nói thì tất nhiên là Dũng là một con người dở hơi rồi, các bạn đọc thì các bạn sẽ thấy. Thế nhưng mà vô cùng thực dụng, và cái người ngu ở đây, cái người mà vô cùng kém thông minh ở đây đó chính là Hà Lan, và thậm chí là cả Ngạn nữa. Mình thật sự không hiểu tại sao các nhân vật lại có thể đưa ra những cái quyết định kiểu như thế. Mình thích cuốn sách này bởi vì nó là một cuốn sách vô cùng complicated, vô cùng khó hiểu, vô cùng khó chịu. Mặc dù nó đưa cho mình những cái cảm giác vô cùng khó chịu như thế, thế nhưng mình lại rất thích nó bởi vì nó khiến cho mình phải suy nghĩ nhiều. Cảm xúc của mình đối với Mắt Biếc là love-hate relationship, tức là có cả thích và có cả ghét ở trong đấy. Và mình chấm cho cuốn sách này 4/5 sao bởi vì nếu như không tính đến cái sự ngu của nhân vật ấy thì những cái khía cạnh khác của cuốn sách vẫn khiến cho mình cảm thấy vô cùng thích thú. Ok, và đây là phần spoilers. Mình chưa thấy ai bị động và yếu đuối như Ngạn ấy. Ngạn tự lấy đi cái cơ hội của chính bản thân mình. Đấy là cái kiểu mà mình không thích. Nếu như Ngạn đã chọn là không nói chuyện với Hà Lan rồi thì Ngạn phải chấp nhận cái điều đấy. Ngạn phải chấp nhận là Hà Lan sẽ không quay lại nhìn mình. Ngạn phải chấp nhận là Hà Lan có thể sẽ đi với thằng khác. Nhưng mà không, lúc nào Ngạn cũng ghen tuông và Ngạn cũng khó chịu ở trong lòng, và Ngạn muốn làm thế nọ, Ngạn muốn làm thế kia. Nhưng mà Ngạn có làm hay không? Kể cả cái lúc mà Ngạn nhìn thấy Dũng phản bội Hà Lan, Ngạn có làm gì hay không? Không. Đến cái mức mà Hà Lan có bầu với Dũng, Ngạn có làm cái gì hay không? Không. Dũng hủy hôn, Ngạn có làm cái gì hay không? Vẫn không. Ngạn cứ giấu mãi để rồi mà cuối cùng Hà Lan tương cho một câu là bởi vì Ngạn quá tốt nên Hà Lan không thể ở bên Ngạn được. What? Tiếp tục là Trà Long. Chúng ta lại quay trở lại về câu chuyện Trà Long và Ngạn. Thì cái mà mình nhìn thấy ở trong cái cuốn sách này là liệu chăng bác Ánh, bác ý có muốn mở ra một cái mối tình chú cháu kiểu đấy. Thế nhưng mà bác ý lại đưa vào một cái chi tiết là hóa ra Ngạn chỉ yêu hình bóng Hà Lan nằm ở trong Trà Long, chứ không phải là yêu Trà Long rồi cho Ngạn đi mất. Thì mình nghĩ đấy là một cách kiểu chữa cháy của bác Ánh ấy. Trong khi mà mọi người nghĩ là thật sự là Ngạn vẫn chỉ yêu Hà Lan thì mình lại nghĩ là bác Ánh đưa cái chi tiết đấy vào để mà tránh dư luận, để mà tránh mọi người nói về cái chuyện tình yêu chú cháu các thứ ấy. Còn đâu thì mình vẫn nghĩ là thật sự Ngạn có yêu Trà Long. Khi mà Hà Lan quen một ông tên là Linh ý, rồi là Hà Lan kể lại với Ngạn là bởi vì Linh khá là giống Dũng. Thì mình cá là các bạn cũng khá là giật mình bởi vì Dũng là một thằng đểu, thật sự là rất đểu. Thế nhưng tại sao Hà Lan lại thích những cái kiểu người như Dũng? Bởi vì kiểu người như Dũng là kiểu người có tầm nhìn, là kiểu người mà giống như Hà Lan cũng ước mơ về một cái thế giới ở ngoài thành thị, nơi mà người ta ăn chơi và người ta sống theo cái kiểu của thành thị. Còn Ngạn thì rõ ràng là không phải là cái kiểu người như thế. Nên mình không thể trách Hà Lan bởi vì Hà Lan quen người khác vì thích Dũng, hay là Hà Lan thích Dũng ngay từ đầu ấy. Bởi vì đấy là cái kiểu người của Hà Lan rồi, chỉ là chả may là thằng Dũng là một thằng đểu. Và bây giờ là lúc mà các bạn nói chứ không phải lúc mà mình nói nữa. Cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã xem cái video này, và đừng quên comment xuống dưới cho mình biết cái ý kiến của các bạn về cuốn sách Mắt Biếc của bác Nguyễn Nhật Ánh nha.